Mình giờ mình ráp hết những áo xe này vô và mình sẽ review cho anh em coi về những cái hay nhất, những cái đẹp nhất cho dòng Full Chanel 206 hồi xưa. Nó sẽ có những cái mà các bạn không mua được bằng tiền. Các bạn chỉ kiếm anh Tây thì các bạn mới thực hiện được cái điều đó. Ghê không Tý? Đỉnh. Ok, anh Tý em nói là đỉnh. Nhưng mà nói là có nha, nói là có chứ không phải nói là không. Rồi chào mọi người, lên anh Tý ơi. Chào 500 em YouTube, tiếp tục chuyên mục là dọn Full Chanel FI 208, 209 và mình sẽ tới gặp gỡ tiếp với anh Hiếu chân dài đến từ Long Khánh. Thì đây là chiếc xe thứ ba anh Hiếu chân dài bảo mình dọn. Và tại sao mình để 50-50 như thế này? Bởi vì đây là một cái xe anh Hiếu anh mua cũ lại của người ta. Và mình khuyên em nếu mà muốn mua một cái xe để dọn nên mua một cái xe mà nó cũ mềm luôn, nhưng mà chưa sửa chữa, chưa dọn dần nào, thì cái xe nó mới đẹp và cái xe nó mới liền. Còn khi mà các bạn mua một xe có ngoại hình rất là mới giống vậy nè thì cứ quay luôn. Alo em nghe anh. Em nghe. Rồi anh bán cho em 2 trái Estanda với là 2 bộ bạc Estanda đầu bằng rim lõm đầu bằng của rim luôn á. Đúng rồi. Rồi thì cái xe này anh Hiếu anh mua lại. Tại vì lúc mà chụp hình á anh Hiếu không đi coi luôn nha, mua lại thấy cái xe rất là mới. Đó, ví dụ như phần đây rất là mới. Rồi thực sự này là dàn áo người ta thay và cái cản đồ người ta sơn lại. Đó, ví dụ những chi tiết này anh em thấy nó cũng rất là mới. Nhưng mà mới ở đây á là mới nửa nẹt nửa mỡ. Ví dụ như là các bạn coi những cái miếng xi này là xài lại miếng xi cũ nè. Đó, bộ phận camera là đi từ từ thôi. Lấy cái thùng xăng neo luôn. Rồi đó, và các bạn khi mà coi nè, nếu mà anh em nói mà kêu mà ở dưới quê ta mà dọn 3-4 triệu đồ á là vậy nè anh em. Tới đây. Dù thấy bên đây mới nha, quay bên đây mới nha. Rồi quay vô cổ bô nè. Cổ bô này là cổ bô 2 khúc, cổ bô này inox, xong rồi mấy cha lấy sơn đen mấy cha xịt lên luôn. Thì biểu làm sao mà dưới quê ta không dọn 20-30. Rồi đây. Đặc sản Long Khánh đất đỏ. Coi phía qua xăng nè. Phía qua xăng là khỏi xài xin luôn nha, phía qua xăng là chét keo luôn. Đó, lấy nét vô phía qua xăng nè. Rồi quay đầu lọng dưới nè. Đó, bây giờ cái xe này gửi cho mình. Em trai làm ơn quay giùm anh là từ trên đây quay xuống để mọi người thấy những cái chi tiết này, và quay chậm luôn để làm tài liệu cho em với lại anh Bon Vũ đến từ Buôn Hồ làm clip dọn lại cái xe. Đó, quay lại. Rồi quay lại dưới đây. Quay chậm từ từ, thiệt đẹp, không có được rung. Đó, để mọi người thấy. Rồi quay 4 ốc dĩa, quay con heo dầu, thấy con heo dầu không? Đó, cái xe mà nó mới cỡ này chẳng lẽ con heo dầu nó cũ vậy anh em. Con heo này bắt buộc phải mua con heo mới rồi đó. Rồi chào 500 em YouTube. Đây là mình rút ra nè. Cái sườn này là nó cũng sơn lại luôn á. Sườn này không phải màu sơn zin đâu. Màu sơn zin này xe này nó khó chịu lắm. Anh em có thể thấy không? Đây là tính ra là dội kiểu đúng nghĩa dưới quê luôn á. Xài lại đồ cũ hết á. Giống như chỉ đã ra sơn sườn đồ thôi, giờ mình chắc rã ra luôn, mình làm động xe này lại luôn anh em. Coi thấy thắng này đồ nè. Rồi thì bây giờ là mình gỡ ra ha. Xe này là dọn lại từ đầu cái đuôi luôn đó. Trong là xét rồi nè. Cái này thì chắc là mình phải gỡ ra mình sơn lại luôn rồi. Mình tưởng ở trong sườn ở trong chưa sơn. Chứ sườn ở trong mà sơn mà bị xét đồ vậy là bắt chắc chắn là mình phải xả ra hết. Như quy mẫu xe dọn luôn rồi. Rồi ở đây là cục đề, ô bên sườn, đi xe, bơm xăng, dây khóa mở yên. Cái dây khóa mở yên này mua rất là khó có nha anh em. Dây điện đu đè nó cắt nối nè. Đó. Rồi bên đây là thùng xăng. Rồi thì đây là quá trình rửa đồ cho xe full mập của anh Hiếu chân dài đến từ Long Khánh. Thì do quá trình thi công là cái xe này á, là mình dọn tầm kinh tế từ 20 cho đến 30, cho nên là mình cũng tiết kiệm lại đồ rất là nhiều, cho nên là mình phải thuê 4 anh đẹp trai cũng chân dài đồ giống như ảnh vậy đó, rửa sạch đồ của ảnh để tận dụng lại đường nào tận dụng, không mua mới đó. Thì đây là những cái đồ mà mình sẽ bỏ sơn cho xe này. Thì
Cái phần dàn áo này có thể một là mình không sơn, mình quýnh bánh lại rồi để lúc mà ráp lên xe rồi mình tính. Còn phần thứ hai đây là những chi tiết bỏ sơn, bởi vì xe này dọn ít tiền cho mình tận dụng này đồ là khá là nhiều. Đó thì bây giờ là mình sẽ tiến hành lựa đồ ra, đồ nào sơn thì sơn, đồ nào để lại thì để lại. Thì đây là ốc của xe anh Hiếu Long Khánh, giữ lại để mình xây. Này cũ của xe bậy bạ nè, xe vô neo là không có nào màu vàng gì hết đó, trắng hết đó. Phải dọn rim thái, quay thái đâu mà xe màu vàng, với lại xe đời mới mà quýnh trắng hết cho nó đẹp. Này đen hết. Đó, xe này dọn ít tiền nên đồ giữ lại nhiều. Rồi vậy thôi. Rồi chào 500 em YouTube, thì đây là cái máy phun dầu neo của anh Hiếu Long Khánh. Đây, xe này mua xe kêu là xe rất là đẹp, zin hết. Cuối cùng máy nguyên trái 53 luôn. Đó, trái chà bá luôn. Bây giờ là mình sẽ dây về lại trái zin cho đại ca. Rồi sau khi dây về lại trái zin xong á, mình sẽ làm full cái máy này lại. Mình sẽ thay bật đèn cam, mình làm nồi, mình thay nồi, mình làm lóc rồi lại cho đại ca mình. Đó, số má lửa củi rồi mình sẽ làm lại hết thôi. Đây bộ lửa. Rồi đây là full cái máy của ảnh nè, đồ đẹp thì anh em nhìn em tự đánh giá rồi. Đó, bố nồi nè, bố nồi sẽ thay lại bố nồi hãng luôn. Đây bố hãng, mình sẽ thay lại bố hãng này. Đó, thay lại bố hãng chuông hãng luôn ha, để cho các bạn coi luôn. Đây bố hãng là bố dài. Rồi mình sẽ thay lại. Rồi chào 500 em YouTube ha, mình rửa ráy máy này sạch sẽ trước cho đã. Rồi chào 500 em YouTube, thì bây giờ đây là đồ của xe anh Hiếu Long Khánh. Thì trong thời gian vừa qua thì cũng có rất là nhiều bạn nói mình là chỉ rã một cái xe ra sơn si lại, đã dọn lại thôi. Thực sự em không nhận vấn đề đó. Thì vấn đề đó đúng vô luôn như xe anh Hiếu nè. Nhưng mà tại vì sao? Cái này là em tự nguyện em làm. Nó sẽ có hai trường hợp ở đây. Tại sao em làm vậy? Đầu tiên á, là cái xe này đúng nghĩa luôn là sẽ có một số đồ nó xài được và một số đồ nó xài không được. Và cái xe này nữa là chủ xe người ta mua làm một cái xe là giống như là không có vừa ý, không phải đúng một cái xe nguyên zin, mà cái xe này có dọn rồi cho nên là nó nửa mới nửa cũ. Và về phần máy nó cũng vậy, về phần máy á là bích tông nó tới trái 53 lận. Thì bây giờ làm sao? Em không mua phụ tùng ở đây có nghĩa là không phải là em không mua, mà bây giờ là em sẽ dựng cái xác nó lên trước ha. Em dựng lên nè, những cái đồ nào mà xài lại được, ví dụ như là những cái đồ sơn, bánh, giỏ, mâm, cổ phuộc, ghi đông, chẵn ba, gấp, em dựng lên trước. Em dựng lên, em lùa lên, rồi em sẽ coi là cái nào mua em sẽ mua, cái nào không mua em sẽ không mua. Ví dụ như là nguyên dàn ốc bánh, nguyên dàn ốc dàn chân là em phải mua. Rồi xong rồi em sẽ thay một bộ dây điện sườn. Tại vì dây điện sườn em ghét xài dây điện cũ lắm, mà mặc dù ở đây là em đã rửa ráy đồ lại sạch sẽ hết rồi nè, mình rửa lại sạch sẽ cho anh ta hết rồi. Nhưng mà bởi vì xe này là một cái xe FI nữa, cái phuộc này á, thì mới thay em sẽ xài lại. Nhưng mà các bạn có thể coi là cái này em rửa rồi đó các bạn, nhưng mà cái chi tiết này á, nó rách rồi, nó cũ rồi, nó rất là xấu. Có thể một là mua lại, hai á, là sẽ coi làm sao mà khắc phục nó để cho có một cái xe mà đẹp mà long lanh về dưới Long Khánh nó có thể xạo lồn với người ta được. Đó, kêu là nở mặt nở mày. Tại vì hồi xưa giờ quýnh hai xe cho khứa là ba xe, quýnh ba xe là chưa có xe nào mà làm ổng thất vọng hết đó. Thì để tới cái xe này mình cũng sẽ cố gắng mình làm lại. Thì bây giờ tất cả những cái đồ ở đây em sẽ tận dụng lại, em dựng lên cái khung xe, em sẽ biết nó thiếu cái gì, nó đủ cái gì, và mình mua cho nó hợp lý nhất và nó vừa cái túi tiền nhất cho anh trai. Đó, cho nên là tại sao là chỉ có cái sườn và đồ sơn và hai cái bánh không, nói chung là đồ dàn chân không. Thì ở đây các bạn có thể coi được là cái sườn, camera có thể quay chậm rãi từ ở trên đây xuống bên đây cái sườn để mọi người thấy cái sườn đầu tiên trước. Cái sườn trước đây là mình xử lý lại rất là đẹp. Đó, các bạn thấy sơn cái sườn là nhức nắp đứng không nổi luôn các bạn, bóng long lanh. Thấy chưa? Từ một cái sườn cũ của ổng các bạn cũng nhớ và các bạn thấy, các bạn biết.
Thì bây giờ cái sườn này khi mà em làm đồng lại rồi em sơn lại thì nó hoàn toàn nó khác biệt. Tới cái thứ hai nè là về cái gấp. Cái gấp là về phần gấp nè. Đó, gấp là mình sơn lại đẹp, long lanh. Đó, bây giờ sơn lại nó lồi ra nè. Sơn lại thì sao? Gấp nó mục nè. Nó mục chỗ này. Rồi vậy là lên đường gấp thay gấp luôn chứ sao giờ. Ai đỡ gấp về mà chạy chết đó, không được. Tại vì cái này là chạy vẫn được chứ đừng nói chạy không được nha. Được nhưng mà bao nhiêu lâu? Được thì chắc trong vòng 5-2 năm đang chạy, nó đang đi lên đèo Đà Lạt cái nó chịu gấp nó gãy gấp. Ơi tay ơi, gấp này bị gãy nha. Mày dọn xe là như cái con rồi xong luôn. Thôi tốn tiền mua cái gấp nha anh trai nha. Fan cứng của tôi đó các bạn. Nói chung là sống chết sao là do tôi quyết định hết đó. Không có bao giờ không ý kiến nói này nói kia đó. Fan ly cứng luôn á. Rồi thì bây giờ đồ sơn đây là cái gì? Em trai đứng ở trên chiếu xuống nhà cho anh đi, anh khỏi có công đứng lên. Đồ sơn sẽ đây là cái sườn nè, gấp nè, ghi đông nè, chẵn ba nè, phuộc nè, chống đứng nè, cặt te nè. Mày phải quay qua bên phía đó. Khán giả thấy nè, má đùm trước má đùm sau nè, một cái kẽn nè, một cái thùng xăng nè. Rồi một cặp gác chân nè. Đó, rồi mấy cái đồ đó thì mấy cái đồ đó là đồ gì? Là đồ xài lại nè. Thì mình sẽ đem rửa ráy tiếp một lần nữa. Cái này là rửa rồi nha, rửa 3-4 lần rồi mình sẽ rửa tiếp. Thùng xăng mình sẽ xúc rửa lại, còn con heo này mình sẽ vệ sinh sạch sẽ lại đàng hoàng cho các bạn coi. Rồi xong mình sẽ tiến hành một lần nữa thống kê lại cần mua những cái gì cho cái xe này. Rồi vậy là chào 500 anh em YouTube ha. Rồi chào 500 anh em YouTube. Thì sau khi buổi sáng á, mình lùa đồ lên trước như vậy. Thì khi mà mình lùa lên mình sẽ phát hiện ra những cái mình thiếu. Ví dụ như là cái gấp thì mình không cần lùa mình cũng thấy nó thiếu hơn. Thì giờ là mình sẽ thay lại cái gấp mới. Đó, mình sẽ thay lại gấp mới chính hãng như vậy. Rồi mình thay gấp mới xong. Đó, mình thay gấp mới xong thì bây giờ là mình sẽ bỏ gấp mới lại ra đây. Đó, và những cái này là những phần cố định. Ví dụ như là mình sẽ mua full vàng nhựa đen. Với xe này vàng áo mình giữ lại nhưng mà nhựa đen mình phải thay. Rồi mình thay dây ga, dây thắng, dây km. Rồi mình sẽ mua một cái dĩa thắng Made in Thái Lan luôn nè các bạn. Dĩa thắng này dọn xe là bắt buộc phải thay rồi. Đó, dĩa thắng này rất là đẹp ha. Rồi mình mua bấu thắng trước, cao su đỡ sên, dây thắng, thước thăm nhớt, phốt bắn hãng. Đó, này phốt bánh phốt đùm luôn. Này là cao su xào khỉ nè. Rồi cố bánh trước, cố bánh sau, cao su ghét máy, 2 con tán bánh trước, 2 con tán bánh sau, cao su đỡ chân sau, bát tăng sên và bộ đèn lái. Này là bộ đèn lái nè. Còn này là 2 xi nhan trước nè cho đẹp. Đại xi nhan xe này xấu lắm. Đó, còn này nguyên đuôi đèn hậu sau. Đuôi đèn hậu sau này thì chỉ chọn phương án là thay thế mới hết thì nó mới đẹp thôi. Và khi mà mình thay á thì nếu mà mình để vậy mình quay với các bạn thì các bạn thấy đẹp rồi đúng không? Nhưng mà mình sẽ để vô thêm một cái khía cạnh cho mình mượn cái này cũ ấy. Mình sẽ để đồ cũ vô các bạn. Thì các bạn so sánh là các bạn sẽ hiểu giá trị mà tại sao mà đó mình rửa là còn nước luôn nè các bạn, thấy chưa? Thì mình rửa cái này đã 3-4 lần rồi nhưng mà khi mà mình rửa lại không bao giờ mà nó đẹp như cái này được. Đó, thấy chưa? Từ góc cạnh nè. Rồi ở sau đây nè, dây điện dây đồ sao mà đẹp bằng một cái theo xe được các bạn. Một cái phụ tùng mới được. Rồi cái chi tiết này nè, nó cũng đâu có mới đâu, cái viền này nó cũ nó dăm đồ như chó lát rồi, còn cái viền này nè thì tốt nhất là mình nên mua mới đi ha. Đó, nói chung tiếc cái gì thì tiếc chứ nhưng mà chủ xe nó cái nào mà quan trọng là nó chịu chơi lắm, quýnh lúng không à. Rồi thì bây giờ là trước mắt mình mua này thì bây giờ mình sẽ ráp này lên trước, rồi mình mua tiếp, mình quay tiếp, quay cho mấy ông hiểu là có mua chứ không phải tận dụng lại đồ cũ rồi ráp ra cái xe 30-40 triệu cái gì mấy ông vô mấy ông chém có mua hết, mua gì tính tiền cái đó. Rồi vậy chào mọi người ha. Chào 500 anh em YouTube. Rồi nói chung là không có gì bằng đúng lúc. Thì hôm nay á, là mình sẽ ráp máy full Chanel FI của anh Hiếu Long Khánh. Thì hôm nay á, là vô tình là mua được một lô khoảng 100 bộ số mới của full nail, lấy gắn cho anh Hiếu Long Khánh luôn. Mấy bữa xài số theo xe còn đẹp. Rồi đây là một bộ số full nail mới theo xe, thay thế cho một bộ số theo xe cũ của anh Hiếu Long Khánh. Thì bộ số theo xe cũ này của anh Hiếu Long Khánh á, cũng tới nú rồi, mấy cốt nhông này đồ mòn khuyết hết rồi.
Đó thì mình sẽ thay bằng một bộ số theo xe mới. Lộn, thay bộ số mới chứ không phải số theo xe. Cái này là hàng độc đó anh em. Những cái này là mua mới giờ cũng khó khăn lắm ha. Rồi tiếp đến là lốc máy của anh Hiếu nè, mình đã rửa sạch sẽ hết, mình thay bạc đạn máy NTN Made in Japan. Rồi cái dên là mình thay tay dên zin và mình thay 2 bạc đạn dên luôn. Rồi xong phần đó qua phần sinh cam thì mình sẽ xài sinh cam DD và mình thay cặp con sùng mới. Phốt thuyết là mình sẽ xài phốt hãng hết, phốt giờ đạp, phốt nhông, phốt sú bắp. Đây 2 phốt sú bắp mình sẽ xài phốt hãng hết. Tiếp đến là 2 phốt sú bắp mình cũng xài 2 phốt sú bắp hãng luôn. Rồi qua phần nồi ở đây là mình sẽ thay bố ba càng zin chính hãng cho anh Hiếu. Đây là bố ba càng zin chính hãng, là nó nằm ở trong bịch vậy nè các bạn. Đó cái bịch nó hãng người ta bán ba càng sẵn nè. Đó là mình gỡ ra mình thay vô đây. Đó thì bố ba càng này dòng Future này á thì mình xài nhiều, cho nên là mình mua mình thủ sẵn hết, xe vô là mình gắn mình tháo ra mình bỏ vô thôi. Xong qua phần lòng này thì xe zin mới rớt đầu cạo khối nhưng mà trái 53 rồi, cho nên là mình sẽ thay lại full cái lòng zin hãng mà Made in Thái Lan luôn nha. Thì cái này là mình thay lòng Thái, thì về giá tiền và chất lượng nó cũng khác cái lòng Việt Nam rất là nhiều. Nói chung nó là củ quay 125 y á các bạn. Đây là cái lòng Made in Thái Lan. CFI thì nó có lỗ báo nhớt đây, còn đời này là nó xài con sùng đỡ xanh cam chứ không phải là nó xài bánh lòng. Đó, nhìn bên đây là biết nè, nhìn đây là biết nè. Rồi đây là trái hãng, bạc hãng Made in Thái Lan, Made in Thái Lan. Rồi mình sẽ gỡ ra thử cho anh em nghe. Rồi cái bích tông này của Future 2 nó sẽ khác với bích tông của Future mập. Future mập là gì? Future LED 125 mới bây giờ á. Đó, đây là một trái bích tông hãng, chữ nghĩa mã đồ nè, đẹp rõ ràng sắc nét. Rồi về phần cái đầu á là mình rửa sạch sẽ xong mình thay 2 phốt sú bắp, mình thay sú bắp và mình thay bạc đạn cam luôn. Bạc đạn cam này là bắt buộc phải thay đối với những xe cũ nha. Đó. Rồi ở đây là một cái chi tiết quan trọng nè, cốt cần số phải thay mới. Xe dọn mới hay xe làm máy hay xe cũ xe gì em chỉ máy là em đều thay cốt cần số mới này hết. Đây là một trong những chi tiết quan trọng. Rồi cái giờ đạp nữa, giờ đạp là em lúc mà mình chỉ máy là mình gỡ ra mình xi luôn. Đây giờ đạp này nè là em gỡ ra em xi rồi nè các bạn. Đó, mình xi luôn, mình bỏ vô đây thì mình dọn xe nó mới đẹp được. Cho nên nhiều anh em khi mà dọn xe kêu không chỉ máy á, mình cũng không làm việc đó, bởi vì khi mà một cái xe á, đi rất là lâu mà kêu mà dọn một cái xe mà không chỉ máy á thì tại sao mà cái máy nó ngon được. Rồi tới lúc đó rồi bóc phốt bóc lớp đồ ô mệt mỏi lắm. Cho nên anh nào mà dọn xe em mà nói đầu lòng em để nguyên một máy em để nguyên em không làm á thì em cũng không có nhận. Đó là cái quy luật đó giờ của em rồi. Rồi chào 500 em YouTube. Rồi chào 500 em YouTube. Đây là trong quá trình mình dọn cái xe full neo này thì nó sẽ thiếu những cái gì á thì mình sẽ mua bổ sung những cái đó để mà nó chính xác tuyệt đối cho chủ xe, không có bị lãng phí, không có bị tốn tiền của chủ xe. Thì đây là mình sẽ mua là nguyên bao ốp dàn áo, bởi vì ốp dàn áo xe này á là nó nát quá rồi, mình sẽ mua nguyên bao, một bao hơn. Còn đây là dàn chân, hai cái chân này á là mình sẽ thay mới luôn cho nó đẹp. Đó. Rồi ở đây là con heo trước nè, heo trước mình tận dụng lại mình sơn lại cho người ta, nhưng mà xin phốt ấy đồ là mình mua đầy đủ hết, mua đồ chính hãng hết để cho bóp thắng rồi nó ngon và nó an toàn. Rồi chào mọi người ha. Rồi chào 500 anh em YouTube. Hôm nay là ngày 29 tháng 5 năm 2021, đại dịch Covid 2021. Thì đầu tiên gửi tới 500 anh em YouTube luôn là hãy nhớ đeo khẩu trang khi mà ra đường, giữ gìn sức khỏe, nhớ giữ khoảng cách. Cái đó là thực hiện theo tiêu chuẩn 5K của nhà nước. Anh em nhớ dùm cái đó. Thì giờ đối với những anh em ở xa mà mùa Covid này thì sao? Đối với anh em ở xa tốt nhất là cứ gửi cái xe lên, làm cái gì bất cứ cái gì thì mình sẽ xử lý hết cho anh em. Đây là chiếc xe thứ tư, người chủ xe này là đây là chiếc xe thứ tư người ta đã gửi mình sửa chữa và dọn mới. Thì hôm nay mình sẽ review cho anh em về phần nội thất bên trong của xe Future Neo xăng cơ đời 206 này đến từ Long Khánh. Thì cái xe này chủ xe mua lầm, nhưng mà gặp anh Tây là không bao giờ làm. Từ hồi xưa giờ cái chuyện mà gặp em là không bao giờ làm.
Đó, camera đứng đây. Thì cái xe này khi mà nhìn bên ngoài các bạn có thể thấy là rất là mới, rất là đẹp. Nhưng mà khi gõ ra bên trong, đầu tiên á, là giờ phần máy đã bung rồi mà nó không bung. Đó, bán xe cho người ta bung rồi mà nó không bung nha. Rồi cái xe á, ví dụ là dọn mới bên ngoài, dọn là dọn cho có, tận dụng lại mấy cái đồ cũ đồ á, ráp lên xe để bán hơn. Làm như vậy là không được. Thì anh này anh mua cái xe về, mình sẽ tiến hành là mình dọn mới full lại từ đầu hết, trọn vẹn từ đầu tới đuôi. Đó, ví dụ như bây giờ là các bạn có thể ra ngoài ánh sáng này nè, các bạn có thể thấy em làm á, thì người thật việc thực, không có xử lý hình ảnh gì đó. Các bạn thấy cây sườn không? Đó, camera quay vậy nè, quay để mà khán giả người ta thấy cây sườn. Đó, cây sườn long lanh đẹp cực kỳ đó, các bạn thấy không? Đó, kỹ không kỹ là khi mà mình xử lý lại bề mặt nè, khung sườn nè, camera quay theo nguyên cái đường sườn với camera. Đó. Đó, đúng là đưa cái tay đó. Má camera này là các bạn đang biết ai đến với các bạn không? Đây là anh David Tới Em, là một cái chàng trai hot boy mà khiến bao nhiêu chị em phải rụng trứng đó. Anh David Tới Em đây là người cầm cái camera. Rồi thì mình sẽ giới thiệu 500 em về phần máy đi. Phần máy xe này sao quá đỉnh. Cái xe này là đúng năm 2021 luôn. Gặp nhiều mơ ước là trong năm nay thì cái dòng Future 125 này á, kêu là lên ngôi. Từ full neo, full led, full mặt, full 2, full gì. Thì giờ cái máy mình làm nè, bấm một cái là nổ. Nổ là nổ êm nức nở, không nghe tiếng cò, không nghe cứu tiếng sơn cam, không nghe bất cứ cái gì hết. Đó. Và xe này mình đã chạy thử ha. Và anh David Tới Em chính là người chạy thử cái xe này. Thì đầu tiên luôn gửi tới 500 em mình xin phép review ở bên trong. Review bên trong là sao? Tại vì cái xe này cũ các bạn đã thấy ở bên trong rất là gớm. Bây giờ các bạn có thể thấy nè, bắt đầu đời 3 là tự hoàng đuôi sau đi, đời 3 đuôi sau đi anh Tí. Đời 3 đuôi sau đi. Rồi. Đời 3 đuôi sau thì nguyên cụm đuôi đèn sau mình thay mới lại cho anh trai. Để dây điện tất cả các thứ ở trong đều sạch sẽ, long lanh, óng ánh. Rồi tiếp đến đó là qua phần dây cáp mở yên. Dây cáp mở yên thì mình cũng thay lại dây cáp mở yên mới, và anh Tí David Tới Em là người thực hiện cái đường dây cáp này. Các bạn thấy là nó đi rất là đẹp, nó đi từ đây, nó đi lên đây. Đó, rồi nó đi ra sau đuôi đi anh Tí, ra sau đuôi đây ra khúc này. Đó, nó đi ra khúc này, nó vô cái bướm mở yên. Rồi anh Tí kỹ lưỡng, anh Tí làm thêm một sợi dây gút đây cho nó giữ cố định này lại cho nó cứng cáp luôn. Má anh Tí đúng là một người có tâm, ghê gớm thiệt. Rồi đầu anh Tí set up là từ đó lên đây. Dây điện, dây nhợ, dây cáp mở yên, dây đồng hồ, dây tua máy, dây quần què gì anh Tí làm cho một đống ở đây. Gọn lại, đó nằm nè, thấy không? Dây nào ra dây đó nè, dây ga ra dây ga nè, dây E ra dây E nè. Rồi dây hơi máy nè, dây hơi máy anh Tí quýnh một cái đường đi qua anh đây luôn nè. Rồi dây điện cục đề nè. Xe này á, là mình thực sự luôn là chủ xe lỡ mua lầm, cho nên là mình có giữ lại một số món đồ để mà chủ xe đỡ tốn kém. Nhưng mà trước khi chủ xe gửi xe lên luôn là chủ xe đã chuyển trước 50 triệu rồi nha. Nhưng mà cái xe này mình chưa cộng tiền, nhưng mà bảo đảm với các bạn là không tới 50 triệu đâu. Nói rồi nó cũng nói đại thôi, chưa cộng sao biết. Đó. Rồi thì mình sẽ review bên trong. Ví dụ cục sạc là mình để lại, chớp xi nhan đồ mình để lại, IC, mô bin sườn mình để lại. Mình chỉ thay một cái chụp mới, body mới cho chủ xe. Đây là chụp body mới. Bình xăng con này mình cũng thay bình xăng con mới nè. Phải mày? Bình xăng con thay mới phải không? Mới đó. Rồi bình xăng con thay mới. Rồi hộp bô này mình giữ lại, lắp đồ là mình sơn lại. Thì bây giờ là mình đang review bên trong cho các bạn nghe. Đó, đây nè, anh em nào mà chơi dòng full 2 full mặt mà cao su này không có là tới kiếm anh David Tới Em. Nói bán cao su lồn, cao su lồng. Cao su lồng full cho neo, full cho 2, full cho led là anh Tí có hết. Mấy cao su lắc rời hại, chống re lòng đó các bạn. Rồi David Tới Em qua đây. Qua đây là nè, lợi hại không là mấy cái điểm này nè. Đó, lọc xăng là phải gắn vậy nha, lọc xăng đừng gắn cái chỉ này mũi tên chỉ lên trên nha, gắn ngược nha. Đó, lọc xăng nè. Cái này là nó bơm hút là nó vẫn xài cái này, gắn lại như cũ. Dây xăng dây đồ anh David Tới Em đi rất là kỹ. Dây xả hơi xăng dư anh David Tới Em cho xuống đây luôn. Đó. Và đang cái thời tiết này các bạn thấy rất là đẹp không? Thì mình thấy cái màu lóc đồ người ta sơn tới nái quá. Tới nái còn 7 luôn. Cặp cái chân này mình thấy mới thì mình để dành để sau khi mình review. Rồi camera lên đây. Camera lên đây thì mình sử dụng là ổ khóa. Đây. Mình thay ổ khóa nè. Ổ khóa này có thay không mày? Ổ khóa thay chứ. Ổ khóa thay. Rồi ổ khóa nè, dây điện dây đồ là David Tới Em làm gọn ha. Thấy đúng một sợi dây dầu với lại dây ổ khóa nè. Còn nhiều David Tới Em giấu gọn vô đây hết. Đó. Thì giờ khi mà làm một cái xe, nhiều người ta nghĩ là khi dọn mới một cái xe người ta chú trọng ngoại hình. Thì đúng là khi mà dọn mới một cái xe thì dĩ nhiên cần phải có ngoại hình đẹp.
Nhưng mà tay lại không chú trọng ngoại hình. Tại vì ngoại hình là bắt buộc phải đẹp, nhưng mà cái máy đi như thế nào, dàn chân chạy ra sao, đó mới là cái mà người dọn xe người ta cần, và người ta cần kiếm người thợ đó. Dọn một cái xe đẹp là một chuyện, máy chạy phải nhẹ là một chuyện, và dàn chân chạy phải đầm là một chuyện. Cái chủ xe này á, người ta chơi xe lâu lắm rồi. Và ví dụ như cái xe rim rồi mình dọn dỏng là đi núi đèo Đà Lạt, máy không ngon, dàn chân cổ phuộc chén ba nhông sinh dĩ không êm, người ta sẽ không chạy ngon. Và dưới Long Khánh cũng vậy, dưới Long Khánh là trồng sầu riêng, trồng chôm chôm, trồng nhãn đồ, người ta đi lấy cái xe này người ta đi vườn. Người ta đi vườn thì dĩ nhiên luôn là phải có dàn chân chắc và cứng cáp, để mà chi, để mà khi mà chạy nó cần có một cái máy khỏe, lên dốc lên đồi đi rẫy được, và nó cần một dàn chân cứng để mà chở chôm chôm, chở mít, chở nhãn lên cho anh Tây ăn, nó mới đầm được. Đó là những cái quan trọng cho một chiếc xe mà dọn mới, chứ không phải một cái chiếc xe dọn mới mà chỉ là dọn mới xong là không được. Mình tỉ mỉ tinh tế trong từng đường dây, từng sợi chỉ, từng cái ấy dây điện đi, từng cái hộp BOE này mình làm cũ, mình sử dụng hộp BOE cũ lại, nhưng mà những cái này mình đều thay mới. Mình có gắn phe cho người ta, chứ không phải khi mà một số người dám thay cái này mới mà không có này luôn, lấy sợi dây đồng cột lại hoặc là để không vậy, rất là dơ giấy. Chỉnh chu thì chỉnh chu luôn, nửa nạc nửa mở thì nửa nạc nửa mở luôn, chứ đừng có mà đua đòi bắt chước theo rồi làm cái xe bắt gớm mà bắt đầu so sánh với những cái xe mà người ta dọn tâm huyết vậy, dơ giấy lắm đó. Ví dụ như là rất là mến những anh em thợ ở dưới tỉnh, dưới quê người ta làm á, dọn xe ít tiền nhưng mà dưới thợ ở dưới quê người ta làm kỹ, giống như là người ta tận dụng lại đồ đạc đồ, nhưng mà người ta làm đúng, chứ không phải là người ta chế cháo xong người ta phá hư cái xe. Còn mấy anh á, có nhiều anh á tranh giành khách, lựa chọn cái gói mà rẻ tiền để làm một chiếc xe, rẻ tiền để làm một chiếc xe xong rồi cái xe ra bắt gớm, lúc đó khách bóc phốt lại mới mất khách. Còn em luôn chọn theo cái tiêu chí là em giữ cái tiêu chí của em là làm đúng giá thành, đúng giá tiền, đồng tiền đi đôi với chất lượng, tiền nào của đó. Cái đó là người chủ xe này là người ta là người hiểu nhất về vấn đề là một cái chiếc xe mà tiền nào của đó. Bởi sao? Dọn 4 chiếc rồi, xe ga, clip vario làm 58, quay thái 110 dọn full mới, rim thái 110 dọn full mới, full neo dọn full mới. Cái chất lượng đồng tiền nằm ở đâu như thế nào người ta biết. Khi mà cái xe người ta chạy về dưới quê dưới tỉnh, đậu gần những cái xe khác như thế nào, anh em dưới quê dưới tỉnh tự biết. Rồi ví dụ như là người ta chưa mà đề cập tới vấn đề là cái xe đó nó sẽ như thế này, cái xe đó sẽ như thế kia hết. Đó, từng con ốc ở trong đây nè các bạn, ví dụ thấy nè, từng con ốc ở trong nè mà mình xử lý lại. Đó, ngay cái ốc tán cổ xiết nè, không có một dấu chày nè. Đó là những cái hay, những cái tinh tế của khi mà ráp một cái chiếc xe. Con ốc tán cổ mình cũng giữ gìn, mình nâng niu nó để mà nó khỏi chày, nó khỏi xước, nó mới có được cái vẻ đẹp của nó. Thì tổng thể khi mà dọn một cái chiếc xe đòi hỏi là tất cả mọi chi tiết các bạn ráp nó phải đều chuẩn, nó phải đều đẹp, thì các bạn nhìn cái xe nó mới liền và cái xe nó mới cứng. Đó, chứ còn mà ví dụ như khi mà các bạn dọn một cái chiếc xe, nhìn nó ốc chỗ này xét, cái đuôi chỗ này nó sợ, bánh trước nó bị dày, bánh trước nó bị như thế kia, tôi ráp hết dàn áo đi, tôi review cho các bạn rụng trứng về mâm miết phuộc dàn áo tất cả mọi thứ. Đó rồi vậy là bây giờ là xin chào 500 anh em YouTube, mình về mình ráp hết dàn áo xe này vô và mình sẽ review cho anh em coi về những cái hay nhất, những cái đẹp nhất cho dòng Full Chanel 206 hồi xưa. Nó sẽ có những cái mà các bạn không mua được bằng tiền, các bạn chỉ kiếm anh Tây thì các bạn mới thực hiện được cái điều đó. Ghê không Tí? Đỉnh. Ok, anh Tí em nói là đỉnh, nhưng mà nói là có nha, nói là có chứ không phải nói là không. Rồi chào mọi người, lên anh Tí ơi.